Các bạn thân mến, sau đây mời các bạn nghe Bạch Minh đọc tiếp cuốn tiểu thuyết cổ điển Trung Quốc Tây Du Ký. Các bạn thân mến, buổi trước các bạn đã nghe chuyện Mỹ Hầu Vương xuống Long Cung Biển Đông xin được gậy như ý, rồi trong giấc chiêm bao lại xuống cõi âm phổ xóa sổ sinh tử. Tất cả sự việc đó đều đã được kiện đến tận thiên đình. Ngọc Hoàng sai thần Sao Kim xuống Triều An, gọi Tôn Ngộ Không lên thiên đình nhận quan chức. Hôm nay xin mời các bạn nghe tiếp. Mỹ Hầu Vương cùng Thái Bạch Kim Tinh ra khỏi động Thủy Liêm, liền cưỡi mây lên trời. Nguyên cái phét nhào lộn bay mây của Hầu Vương có tốc độ phi thường, thần Sao Kim không sao theo kịp. Hầu Vương bỏ mặc thần Sao Kim ở lại sau đi trước một mình. Vừa đến cửa trời Nam, Hầu Vương đang định rút mây đi vào trước, thì bị ngay Tăng Tràng Thiên Vương dẫn họ Bàng, họ Lưu, họ Cẩu, họ Tất, họ Đăng, họ Tân, họ Trương, họ Đào và một đoàn thiên binh gươm giáo đỏ mác đứng trước cửa Nam ngăn không cho vào. Hầu Vương hỏi: cái lão thần Sao Kim thật là đồ gián trá, đã mời ta đến sao lại còn bảo những người cầm gươm giáo đứng chặn cửa thế này? Đường khi ồn ào, thần Sao Kim vừa kịp đến nơi. Hầu Vương mặt đỏ tía tai phát cáu lên: lão kia, lão đã bảo là vâng thánh chỉ chiêu an của Ngọc Hoàng xuống mời ta lên, sao lại còn bảo những tên này ra ngăn cản không cho ta vào? Xin Hầu Vương bớt giận, trước nay ngài chưa từng tới thiên đình, lại là người không tên tuổi, các lính nhà trời chưa từng biết ngài, lẽ nào họ lại để ngài tự tiện đi vào? Đợi đến khi vào yết kiến Ngọc Hoàng, được ghi tên vào sổ tiên và được phong quan chức, từ đấy về sau ngài ra vào tùy ý, còn ai dám cản nữa. Ta thế thì thôi, ta không vào nữa. Thần Sao Kim cầm tay kéo đi: mời ngài cứ vào với tôi. Rồi thần Sao Kim đến trước cửa trời Nam gọi to: binh tướng thiên đình hãy mở cửa, đây là người tiên ở hạ giới, ta vâng thánh chỉ xuống triệu ngài lên đó. Tăng Tràng Thiên Vương và các thiên binh liền tránh lui ra hai bên. Thấy vậy, Ngộ Không mới tin và cùng thần Sao Kim ung dung đi vào. Thần Sao Kim dẫn Hầu Vương đến ngoài điện Linh Tiêu, không đợi tuyên chiếu đi thẳng vào ngự tọa. Hầu Vương đứng ra một bên không chào lại gì cả, chỉ lắng tai nghe thần Sao Kim tâu: thần lĩnh chỉ đi, nay đã chịu được ưu tiên đến. Ngọc Hoàng vẫn rủ rèm hỏi ra: đứa nào là ưu tiên? Hầu Vương chỉ cúi mình trả lời: chính lão tôn đây. Các tiên trổ ở đấy đều kinh ngạc thất sắc: con khỉ kia, sao không quỳ lại chào, lại dám đối đáp vô lễ thế kia, thật đáng tội chết, đáng tội chết. Tôn Ngộ Không là ưu tiên ở hạ giới, mới được thành người, chưa biết lễ phép, trẫm tha tội cho. Các tiên giục Ngộ Không mau tạ ơn đi. Nhưng Hầu Vương chỉ nhìn lên trả lời một tiếng rõ to: vâng. Ngọc Hoàng truyền xét hai hàng văn võ, xem ở đâu có thiếu quan chức gì để bổ nhiệm Ngộ Không vào. Sao Võ Khúc ở bên đứng ra tâu: các cung các điện đều không thiếu quan, riêng có trại chăn ngựa trời thiếu viên quản sự. Cho Ngộ Không làm tệ mã ôn. Mọi người lại giục tạ ơn. Ngộ Không cũng chỉ nhìn lên và thưa một tiếng: vâng. Ngọc Hoàng lại sai Sao Mục Đức đưa Hầu Vương đến trại chăn ngựa nhận nhiệm. Thấy vậy, Hầu Vương mới vui vẻ đi theo Sao Mục Đức đến nhận chức. Xong việc, Sao Mục Đức về cung, Hầu Vương liền hội họp tất cả các giám thừa giám mã, điền ba lực sĩ và tất cả các quan to quan nhỏ lại kiểm tra công việc. Trại chăn ngựa này chỉ có độ 1000 con ngựa. Hầu Vương xem lại sổ sách, điểm rõ số ngược trong sổ này. Điền ba giữ việc mua rơm cỏ, lực sĩ coi việc tắm cho ngựa ăn, cho ngựa uống. Giám thừa giám phó giữ việc đôn đốc. Sau khi nhận chức Tị Mã Ôn,
Hầu vương đêm ngày chăm chỉ trông nom đàn ngựa. Ban ngày còn chơi đùa được, ban đêm thì càng không dám lơ là. Nếu ngựa ngủ quên thì đánh thức dậy cho ăn cỏ. Ngựa sổng ra thì bắt đem về chuồng. Những con ngựa trời ấy hễ thấy Ngộ Không là chỏng tai rộng gót. Tuy thế chúng lại được nuôi vỗ béo tốt. Thoáng đã được hơn nửa tháng. Một hôm, nhân lúc rỗi rãi, các giám quan sửa tiệc rượu, vừa là để đón tiếp Tị Mã Ôn, vừa là để chúc mừng ông bạn mới Tôn Ngộ Không. Đang trong tiệc vui, Ngộ Không chợt ngừng chén hỏi: chức Tị Mã Ôn của ta là quan chức gì? Chỉ có tên là quan, không có chức gì đâu. Quan như thế là hạng thứ mấy? Chẳng thuộc hạng nào cả. Không hạng nào thì là to nhất rồi còn gì. To ư? Không phải thế đâu. Chức ấy tuy gọi là quan nhưng chưa vào hạng nào cả. Sao lại gọi là chưa vào hạng quan? Nghĩa là bậc cuối cùng, mặt hạng. Chức ấy rất thấp rất nhỏ, chỉ có việc trông ngựa mà thôi. Tựa như ngài đây, từ khi đến nhậm chức, giá mà siêng năng nuôi ngựa độc béo thì chỉ được một tiếng khen. Nếu như hỡi để ngựa gầy đi thì lại bị trách phạt ngay. Nhất là để xây sát đến ngựa thì còn bị phạt tiền buộc tội là khác. Hầu nghe nói thế nổi giận đùng đùng. À, dám khinh rẻ lão Tôn như thế này ư? Lão Tôn ở núi Hoa Quả đừng làm vua làm chúa, cớ sao dám lừa dối ta đến đây để nuôi ngựa cho họ? Nuôi ngựa là công việc của những người tầm thường, là việc nhỏ nhen, thế mà lại đem đãi ta ư? Không thèm làm nữa, không thèm làm nữa, ta đi đây. Nói rồi đạp đổ tiệc rượu, lấy bảo bối trong tay ra múa tít, vừa đi vừa đánh ra khỏi trại chân ngựa, tới thẳng cửa trời Nam. Các thiên minh biết Hầu Vương đã được ghi tên vào sổ tiên, có chức Tị Mã Ôn, không dám ngăn cản, mặc cho Hầu Vương ra khỏi cửa trời. Một lát sau đã về tới núi Hoa Quả. Từ trên mây xuống, Hầu Vương thấy 4 tướng và yêu vương đang luyện tập cho quân sĩ, bèn lên tiếng quát to: các đàn em, lão Tôn đã về đây. Bọn khỉ trông thấy Hầu Vương đều đến cúi lại và rước ngay vào trong động, mời Hầu Vương lên bảo tọa, rồi bày rượu tiếp đón. Xin mừng đại vương lên trời đã 10 mấy năm, nay vinh quy tất đắc ý. Ta ở trên trời mới có hơn nửa tháng, sao mà đã 10 mấy năm rồi ư? Đại vương ở trên trời một ngày là bằng 1 năm ở hạ giới, chẳng hay đại vương đã làm quan chức gì ở trên đó. Hầu Vương xua tay: khỏi phải nhắc lại chuyện đấy nữa, nói ra mà thêm xấu hổ. Ngọc Hoàng không biết dùng người, thấy hình dạng lão Tôn như thế này mà cho ta giữ chức Tị Mã Ôn, nguyên là thứ việc nuôi ngựa, chẳng có hạng phẩm gì cả. Khi mới đến ta còn chưa biết, cứ yên trí ở trong đó. Sau hỏi bọn đồng sự mới biết Tị Mã Ôn là chức ti tiện. Ta rất bực tức, liền rời thiên đình về đây với các con. Về là phải, về là phải. Đại vương làm vua làm chúa ở động này, sang trọng sung sướng biết chừng nào. Việc gì phải đi làm phu coi ngựa cho ai. Nói xong, bọn khỉ dục làm ngay tiệc rượu để Hầu Vương giải phiền. Đừng lúc uống rượu, có lính khỉ vào báo: thưa đại vương, ngoài cửa có độc giác quý vương xin yết kiến. Hầu Vương truyền cho vào. Quỷ vương ăn mặc chỉnh tề vào động, cúi đầu làm lễ. Hầu Vương liền hỏi: ngươi đến đây có việc gì đó? Lâu nay nghe tiếng đại vương chiêu hiền, nhưng chưa có dịp tới. Nay thấy đại vương được ghi danh vào sổ trời, vinh quy đắc ý, chúng tôi đến đây dâng một tấm hoàng bào mừng đại vương. Nếu đại vương không cho đây là hèn hạ, xin thu dùng cho. Nguyện xin gắng sức đem tài nhỏ mọn để hầu hạ ngài. Hầu Vương cảm mừng, mặc ngay bộ hoàng bào vào mình. Cả bọn vui vẻ, sung sướng sắp hàng chầu lại. Hầu Vương liền phong luôn cho Quỷ Vương làm tướng tiên phong. Quỷ Vương tạ ơn và tâu: đại vương ở trên trời bấy lâu nay đã được giữ chức gì? Ngọc Hoàng khinh người cho tay giữ chức
Tị Mã Ôn gì đấy? Đại vương có phép thần thông như thế sao lại đi nuôi ngựa cho họ? Có làm đến Tề Thiên Đại Thánh gì mà không được? Đúng, hay đấy. Các tướng đâu, may ngay cho ta một lá cờ trên thêu 4 chữ lớn Tề Thiên Đại Thánh, dựng cột treo cờ ngay ở trước cửa động. Từ nay trở đi, các ngươi chỉ được gọi ta là Tề Thiên Đại Thánh, chứ không được gọi ta là Đại Vương nữa. Và truyền cho ma vương các động cùng biết một thế. Ngày hôm sau, Ngọc Hoàng thiết triều thấy Trương Thiên Sư dẫn tất cả các giám thừa giám phó ở trại chăn ngựa đến quỳ lại tâu: Muôn tâu vạn tuế, Tị Mã Ôn mới bổ là Tôn Ngộ Không vì chê chức quan nhỏ nên đã rời thiên đình bỏ về hôm qua rồi. Tiếp đó, Tăng Tràng Thiên Vương dẫn các thiên binh cũng đến tâu: Tị Mã Ôn ra khỏi cửa trời đã lâu, không biết vì lẽ gì. Hai hàng văn võ cứ về giữ chức, chậm sẽ sai thiên binh đi đuổi bắt con yêu quái này. Trong ban có Thác Tháp Lý Thiên Vương và Na Cha Tam Thái Tử bước ra tâu: Tiểu thần này tuy bất tài cũng xin nhận chỉ để đi. Ngọc Hoàng cảm mừng, bèn phong Thác Tháp Thiên Vương Lý Tịnh làm đại nguyên soái, Na Cha Tam Thái Tử làm hải hội đại thần, tức tốc cất quân xuống hạ giới. Lý Tịnh và Na Cha cúi đầu từ tạ, đi thẳng về bản cung, điểm lại ba quân hô các thiên tướng, cho Thần Cự Linh làm tiên phong, tướng Ngư Đỗ Đoạn Hậu, tướng Dược Xoa đốc quân. Một nháy mắt, hàng quân đã ra khỏi cửa trời Nam thẳng tới núi Hoa Quả, chọn nơi an dinh hạ trại, rồi truyền lệnh cho Thần Cự Linh ra khiêu chiến. Thần Cự Linh vâng lệnh nai nịt gọn gàng, cầm cây búa tuyên hoa đến ngoài động Thủy Liêm. Thấy trước cửa động có rất nhiều yêu ma, đều là loài lang sói hổ báo, nô đùa nhảy nhót múa gươm khô giáo, hò la ầm ĩ. Bọn súc sinh kia, đi báo ngay cho Tị Mã Ôn biết, ta là tướng trên trời, vâng thánh chỉ Ngọc Hoàng đến đây bắt y. Mau bảo y ra đầu hàng ngay, thì chúng bay mới khỏi bị tan xác. Bọn khỉ vội vàng chạy về báo truyền vào trong động: Tai vạ rồi. Sao lại hoảng hốt thế kia? Tai vạ gì nào? Ngoài cửa động có một ông tướng nhà trời gọi đến quan hàm của Đại Thánh và nói là vâng thánh chỉ Ngọc Hoàng đến đây hàng phục ngài, còn dám bảo Đại Thánh mau ra hàng mới giữ được tính mạng cho chúng con. Các con đem áo giáp ra đây cho ta. Đại Thánh dẫn quân ra cửa bày trận. Thần Cự Linh trông thấy Hầu Vương mình mặc áo giáp dát vàng, đầu đội mũ vàng rực rỡ, tay cầm cần thiết bổng bệt vàng, chân đi giày vân tơ sen, hai mắt sáng như sao, hai tay rủ sướng đến vai, tiếng nói vang như chuông, rõ là Tị Mã Ôn oai vệ. Thần Cự Linh lớn tiếng quát: Loài khí kia, có biết ta là ai không? Ngươi là thần hèn nơi nào ta không biết, ngươi phải mau xưng tên ta nghe. Ta là Cự Linh Thiên Tướng, tướng tiên phong của Thác Tháp Lý Thiên Vương. Nay vâng thánh chỉ Ngọc Hoàng đến đây thu phục nhà ngươi. Ngươi mau sắm sửa hành trang quy thuật mệnh trời, để người núi này khỏi bị vạ lây. Nếu dám hé ra nửa chứ không, thì chớp mắt thân ngươi sẽ tan nát ra thành phấn bụi. Đồ hèn hạ, ngươi dám khua môi múa mép hả? Ta định đãi người một gậy chết tươi, nhưng sợ không có người về báo với triều đình, nên ta tha chết cho ngươi. Để ngươi mau về nói với Ngọc Hoàng. Ngọc Hoàng thực không biết dùng người, ta tài năng có thừa, sao dám cho ta làm chức nối ngựa. Hãy xem cờ hiệu của ta kia kìa. Nếu Ngọc Hoàng thăng quan phong chức cho ta theo như những chữ ấy, thì ta sẽ không động binh, tự nhiên trời đất sẽ yên lành. Nếu không, ta sẽ đánh lên tận điện Linh Tiêu, ngay cả Ngọc Hoàng cũng không thể ngồi yên trên ngai vàng được nữa đâu. Thần Cự Linh nghe nói, trừng mắt nhìn, thì quả thấy ngoài cửa động có một lá cờ thêu 4 chữ lớn Tề Thiên Đại Thánh.
Loài khỉ ngu dốt lêu láo không biết gì mà còn dám nhật là Tề Thiên Đại Thánh. Hãy thử nếm một nhát búa của ta đây. Vừa dứt lời, liền vung búa bổ mạnh xuống. Hầu Vương không hề hoảng sợ, giơ cần thiết bổng ra đón đỡ. Hai bên búa bổ gậy đỡ, đánh nhau một phen ác liệt. Thần Cự Linh không địch nổi, bị Hầu Vương vụt một gậy vào đầu, vội giơ búa ra đỡ, chỉ nghe thấy rắc một cái, cán búa gãy làm hai đoạn, vội vàng bỏ chạy. Đồ hèn, ta tha cho mày đấy, mau mau về báo tin đi. Thần Cự Linh về dinh yết kiến Lý Thiên Vương, ấp úng quỳ tâu. Tị Mã Ôn quả thật thần thông quảng đại, mặt tướng này không địch nổi, bị thua trận xin về chịu tội. Lý Thiên Vương nổi giận. Tên này làm nhột nhuệ khí ba quân, lôi ra chém ngay. Thái tử Na Cha ở bên chạy ra cầu xin cho thần Cự Linh. Xin phụ vương bất giận, tha tội cho thần Cự Linh, để con dàn quân ra trận xem sao đã. Thiên Vương nghe lời can, cho thần Cự Linh về dinh đợi tội. Na Cha thái tử áo giáp chỉnh tề, chạy ra ngoài dinh vòng đến động Thủy Liêm. Hầu Vương đương lúc thu quân, thấy thái tử Na Cha đến, xem ra đúng là một tướng trẻ dũng mãnh. Có tóc ngôi vừa chấm trán, mớ tròn chữa xõa vai, trong người mang đủ 6 thứ binh khí. Hầu Vương lại gần hỏi: Chú là con nhà ai? Đến cửa ta có việc gì hả? Giống khỉ yêu quái kia, ngươi không nhận ra ta ư? Ta là thái tử Na Cha, con trai Lý Thiên Vương, nay vâng lệnh Ngọc Hoàng đến đây bắt ngươi đó. Thái tử danh con kia, mi còn sặc hơi sữa, răng non chưa mọc, sao dám nói láo thế? Ta tha cho không đánh, ngươi cứ xem cờ hiệu của ta, thấy có những chữ gì về tâu với Ngọc Hoàng phong cho ta quan hàm như thế, không cần phải cất quân đi, ta cũng tự quy thuận. Nếu không được tọa ý ta sẽ đánh lên tận Điện Linh Tiêu. Na Cha ngẩng đầu lên xem thì quả thấy 4 chữ Tề Thiên Đại Thánh. Yêu hầu kia, có phép thần thông gì mà dám xưng danh hiệu như thế? Ngươi không sợ? Hãy nếm thử lưỡi gươm của ta đây. Ngộ Không thách: Ta đứng đây cho ngươi chém, muốn chém mấy nhát tùy đấy. Thấy thế Na Cha càng sôi máu lên, hô một tiếng biết, tức thì biến ra 3 đầu 6 tay, trông rất hung dữ, cầm 6 thứ binh khí. Nào gươm chém yêu, đao bổ yêu, dây chói yêu, giày giã yêu, quả câu vóc, bánh xe lửa, xông vào đánh ngay. À, bé con kia mà cũng có phép thuật ư? Chớ có vô lễ. Hãy xem tài hóa phép của ta đây. Biến, rồi cũng biến ra 3 đầu 6 tay, rút ra 3 cây cần thiết bổng ra đánh đỡ. Quả là một trận ác chiến rung trời lở đất. Hai bên đánh nhau đến độ 30 hiệp. 6 thứ binh khí của Na Cha biến ra hàng nghìn hàng vạn, thì Tôn Ngộ Không cũng hóa phép ra hàng nghìn hàng vạn cây cần thiết bổng ra đón đánh. Giữa trời tựa như mưa chút sao ra, không phân thắng thua. Tôn Ngộ Không mắt tinh tay khỏe, nhân lúc đánh lộn dữ dội, liền nhổ một sợi lông hô một tiếng biết, tức thì hóa ra một Tôn Ngộ Không giả, tay cầm cần thiết bổng đánh hờ với Na Cha, còn Ngộ Không thật lượn lại đằng sau Na Cha, nhằm tay trái nện vào. Na Cha đường lúc hóa phép nghe có tiếng cần vụt đến, vội tránh, nhưng không kịp trở tay đã bị trúng một gậy. Đau quá, liền xiềng thu bảo bối lại, đem cất vào trong mình như cũ, thua trận chạy về. Trên trận, Lý Thiên Vương đã theo dõi tình hình, toàn mang quân ra trợ chiến, thì thái tử đã chạy đến trước mặt. Thưa phụ vương, Tị Mã Ôn quả là bậc giỏi, những phép thuật của con không chọn lại được, đã bị nó đánh khuỵu tay trái. Nó hóa phép thần thông như thế, làm sao mà thắng được? Thưa phụ vương, con thấy ngoài cửa động nó có dựng một ngọn cờ, trên viết 4 chữ Tề Thiên Đại Thánh. Nó tự khoe khoang nếu Ngọc Hoàng phong nó làm Tề Thiên Đại Thánh thì mọi việc xong hết, bằng không nó sẽ đánh thẳng lên Điện Linh Tiêu. Đã như thế thì không cần đánh nhau với nó nữa, hãy trở về thượng giới, đem việc đó tâu lại với Ngọc Hoàng, điều thêm thiên binh vây bắt nó cũng chưa muộn.
Thái tử bị đau không dám ra trận nữa, cũng theo Thiên Vương về thiên đình tâu lại với Ngọc Hoàng. Hổ Vương đắc thắng về núi, các ma vương 72 động cùng 6 anh em đều đến chúc mừng. Trong động mở tiệc linh đình, Hổ Vương nói với 6 anh em: tiểu đệ đây đã xưng làm Tề Thiên Đại Thánh, anh em ta cũng nên xưng làm Đại Thánh đi thôi. Ngưu Ma Vương bỗng nói to: hiền đệ nói rất phải, ta sẽ xưng là Bình Thiên Đại Vương. Giao Ma Vương nói: ta xưng là Phúc Hải Đại Thánh. Bằng Ma Vương nói: ta xưng là Hỗn Thiên Đại Thánh. Sư Đà Ma nói: ta xưng là Di Sơn Đại Thánh. Dĩ Hổ Vương nói: ta xưng là Thông Phong Đại Thánh. Ngung Thú Vương nói: ta xưng là Khu Thần Đại Thánh. Lúc đó 7 đại thánh tự suy tôn tự xưng danh, vui chơi suốt cả một ngày rồi mới tan hội. Lại kể đến Lý Thiên Vương cùng Tam Thái Tử dẫn các tướng quân nhà trời về điện Linh Tiêu tâu: muôn tâu thánh thượng, tiểu thần vâng thánh chỉ đem quân xuống hạ giới thu phục yêu tiên Tôn Ngộ Không. Không ngờ nó thần thông quảng đại, không sao hạ được. Trông mong thánh thượng cho thêm quân đi tiễu trừ. Liệu một con khỉ yêu quái có gì giỏi giang cho lắm mà lại phải thêm quân? Thái tử lại đến gần tâu: cuối mong thánh thượng tha tội chết cho hạ thần. Con khỉ yêu kia dùng một cây gậy sắt, trước đánh bại thần Cự Linh, sau đánh bị thương tay hạ thần. Ngoài cửa động nó có trồng một cây cột, trên cờ treo một lá cờ viết 4 chữ Tề Thiên Đại Thánh. Nó nói là nếu phong cho chức ấy thì sẽ xin bãi binh đầu hàng, nếu không nó sẽ đánh lên tận điện Linh Kiêu. Sao? Con khỉ yêu quái kia mà dám cuồng vọng như thế? Các tướng phải tức tốc đi tiêu trừ ngay. Đương khi nói thế, trong ban bệ lại có thần Sao Kim đứng ra tâu: con khỉ yêu quái ấy chỉ biết nói chứ không biết thế nào là quan lớn quan nhỏ. Nếu đem thêm quân đánh nhau với nó, e rằng một lúc cũng khó thu phục được ngay, mà lại thêm mệt quân. Chi bằng thánh thượng đại xá tử bi lại xuống một chiêu chỉ chiêu an nó, bảo cho nó làm Tề Thiên Đại Thánh, chỉ là phong hàm thôi chứ không có bổng lộc gì. Ngọc Hoàng hỏi: sao lại nói có quan hàm mà không có bổng lộc? Bẩm thánh thượng, chỉ danh nghĩa là Tề Thiên Đại Thánh, nhưng không cho làm việc gì, không cấp bổng lộc, chỉ nuôi ở trong thiên đình để thu phục lòng tà của nó, để nó không sinh ra cuồng vọng, miễn là trời đất được thanh bình, bốn bề được yên ổn. Ngọc Hoàng nghe lời liền phán: y lời tâu của khanh. Và lập tức sai làm một tờ chiếu chỉ lại cho thần Sao Kim xuống hạ giới. Thần Sao Kim ra khỏi cửa trời Nam đi thẳng xuống núi Hoa Quả, đến động Thủy Liêm xem xét. Thấy lần này thật khác lần trước, oai phong lẫm liệt, sát khí đằng đằng. Các giống yêu tinh trong rừng đều tập trung tại đây, con nào con nấy đều vác gươm đeo kiếm, múa đao khua gậy, kêu la nhảy nhót. Chúng trông thấy thần Sao Kim đều ùa lên trực đánh. Hãy khoan, các tướng lại đây, phiền các chú vào báo cho đại thánh biết, ta là thiên sứ Ngọc Hoàng sai xuống, có thánh chỉ triệu mời. Chúng liền chạy vào báo: ở ngoài có một ông già xưng là thiên sứ của thượng giới, mang chiếu chỉ xuống mời đại thánh. Đến cũng tốt, đúng lúc đấy. Nghĩ lại việc Thái Bạch Kim Tinh đến lần trước, ngày ấy mời ta lên trời, quan chức dù rằng không vừa ý, nhưng cũng đã được một lần lên trời, nhận rõ đường đi lối lại trên thiên đình. Lần này lại có người đến, chắc có điều hay. Đại thánh truyền cho các tướng mở cờ gióng trống, sắp hàng ra đón tiếp. Đại thánh ăn mặc chỉnh tề, ra khỏi cửa động cúi mình làm lễ: mời lão thần vào, xin ngài tha lỗi cho tôi không kịp đón tiếp.
Thần Sao Kim rảo bước đi thẳng vào trong động, đứng quay mặt về phía nam. Ta nói để Đại Thánh rõ, trước đây Đại Thánh vì chê quan chức nhỏ, bỏ chạy chăn ngựa. Các quan lớn quan nhỏ trong trại đều tâu với Ngọc Hoàng. Ngọc Hoàng có truyền phán, phàm việc trao quan chức phải từ thấp lên cao, sao lại chê là nhỏ. Ngày đó có Lý Thiên Vương dẫn Na Cha Thái tử đem thiên binh xuống đánh nhau với ngài, không biết là Đại Thánh có nhiều phép, cho nên bị thua phải chạy về tâu lại rằng Đại Thánh có dựng một ngọn cờ muốn làm chức Tề Thiên Đại Thánh. Các võ tướng còn toan những nọ kia, nhưng già này hết sức mạo muội. Tâu xin cho Đại Thánh để khỏi phải động đao binh, mà mời Đại Vương lên trao chức. Ngọc Hoàng chuẩn y lời tâu, phải ta đến mời Đại Thánh lên trời. Lần trước để ông khó nhọc, lần này ông lại có lòng tốt như vậy, đa tạ. Nhưng không biết trên thiên đình có chức Tề Thiên Đại Thánh không? Già này đã tâu được chuẩn y chức ấy mới dám vâng chỉ xuống đây. Nếu có điều gì không vừa ý, xin cứ việc bắt tội già này. Ngộ Không rất mừng, khẩn khoản giữ lại để mở tiệc thiết đãi, nhưng thần Sao Kim không nhận lời. Sau đó cả hai cùng cưỡi mây lên cửa trời Nam. Thiên binh thiên tướng đều đứng chắp tay đón tiếp. Hầu Vương đi thẳng vào điện Linh Tiêu. Thần Sao Kim quỳ tâu: Hạ thần vâng chiếu chỉ đi triệu tị Mã Ôn Tôn Ngộ Không đã về. Tôn Ngộ Không lại gần đây. Ngày nay triệu nhà ngươi đến, truyền phong cho làm chức Tề Thiên Đại Thánh. Quan đã cực phẩm, nhưng không được làm việc hồ đồ. Hầu Vương cũng chỉ dạ một tiếng. Sau đó Ngọc Hoàng sai làm ngay một tòa phủ Tề Thiên Đại Thánh ở bên phải vườn Đào Tiên. Trong phủ đặt ra hai ti là ti An Tĩnh và ti Yên Thần. Trong ti đều có thần tiên lại giúp việc. Lại sai Sao Ngũ Đẩu đưa Ngộ Không đến nhận chức và ban cho 2 bình rượu ngự, 10 bông hoa vàng để cho Đại Thánh được vui lòng, yên chí đừng làm việc quảng bệnh nữa. Ngay ngày hôm sau, Sao Ngũ Đẩu đưa Đại Thánh đến phủ. Đại Thánh mở bình rượu ngự ra tiếp đãi Sao Ngũ Đẩu và cùng mọi người ăn uống vui vẻ. Xong tiệc, tiễn Sao Ngũ Đẩu về cung. Đại Thánh ở lại thiên cung rất lấy làm thích thú, không nghĩ ngợi nghi ngại gì, vì tên tuổi đã được ghi vào trong sổ trường sinh, không bị sa vào vòng sinh tử luân hồi nữa. Không biết sự việc sau sẽ như thế nào, hồi sau sẽ tiếp.